tên là Hoa. Em được 12 tuổi rồi. Trung thu rất được có những con cá con rồng hoặc là chị Hằng mang bánh trung thu xuống cho mấy đứa trẻ. Ở đây vì mát mẻ với lại có nhiều ruộng bậc thang xanh đẹp với lại nhiều cây cảnh đầy núi thì đẹp, với lại có nhiều hoa thì thích ở đây. Chiều về nhà làng gặt lúa để giúp bố mẹ, giúp mẹ đi hái rau để mang về cắt để cho lợn ăn ấy, hoặc là giúp phụ mẹ đinh cái nhớ ở dưới suối lên cái suối thủy tiên ở dưới này ấy mà nó uống được ấy. Em muốn trở thành hướng dẫn viên.